Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Anna Trần. Hôm nay Anna sẽ chia sẻ với chúng ta bí quyết quan trọng cho các bạn mới học vẽ hoa nổi. Đối với các kỹ thuật vẽ hoa nổi bằng bột lưu huỳnh thì sẽ có một số nguyên tắc quan trọng các bạn cần phải biết và nắm rõ. Vì nếu các bạn chưa nắm rõ các nguyên tắc đó thì sẽ rất hay gặp phải 3 lỗi quan trọng này, dẫn đến các bạn làm không đẹp và nhanh chóng bị nản lòng. Vì thế hôm nay Anna sẽ chia sẻ với chúng ta 3 lỗi quan trọng này. Khi các bạn nắm được 3 lỗi quan trọng, chúng ta sẽ tự tin để có thể làm được các mẫu hoa nổi đẹp. Và không để các bạn phải đợi lâu, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với lỗi đầu tiên. Lỗi đầu tiên chính là kỹ thuật lấy bột. Trong kỹ thuật lấy bột này sẽ có 2 lỗi lớn mà các bạn mới hay gặp phải. Lỗi đầu tiên chính là chúng ta lấy ít nước. Lỗi lấy ít nước này xảy ra khi các bạn lấy ít lưu huỳnh trên lông cọ nhưng lại chấm vào bột quá lâu hoặc chấm sâu đầu cọ vào bột, dẫn đến trường hợp bột bám nhiều trên lông cọ nhưng mà lại thiếu nước trên lông cọ. Vì thế phần bột này chín ở trong nhưng ở ngoài chưa chín, ở ngoài thiếu lưu huỳnh để chín phần bột này, dẫn đến việc phần bột này bị xù xì, chỉ chín mồi ở trong thôi, ở ngoài thì phần bột vẫn chưa chín tới. Vì thế khi các bạn đặt lên móng, phần bột này vẫn cứ xù xì, phần ngoài thì khô, phần trong thì ướt và phần bột này đã bị lỗi, chúng ta sẽ phải thao tác lại. Lỗi thứ hai của việc kỹ thuật lấy bột đó chính là chúng ta lại lấy bị nhạo, nhiều nước. Đối với lỗi nhiều nước này chính là chúng ta lấy nhiều nước trên lông cọ nhưng bạn lại tiếp xúc quá ít mũi cọ với bột, đồng thời bạn chấm nhanh rồi dợ lên, dẫn đến việc bột bám trên lông ít mà phần nước trên lông lại nhiều, và khi dợ lên thì phần bột của chúng ta lại rất nhiều nước ở trong, bị lỏng bột. Bạn đặt lên mặt phẳng, phần bột này sẽ tràn ra vì nước nhiều hơn bột và chúng ta sẽ rất khó định hình với cục bột này. Đây cũng là một cục bột bị lỗi. Vì thế lời khuyên cho chúng ta ở lỗi đầu tiên là kỹ thuật lấy bột này là chúng ta phải canh chỉnh rõ ràng giữa lượng nước và lượng bột sao cho phù hợp. Và khi bạn đã nắm rõ được kỹ thuật lấy bột rồi thì lỗi thứ hai hay gặp nữa của các bạn mới đó chính là thời gian chín. Bạn chọn thời gian chín bị sai. Cụ thể là sau khi bạn đã canh chỉnh được hết lượng lưu huỳnh và lượng bột rồi, đã có một cục bột theo ý rồi, nhưng khi bạn dỡ cọ lên này thì bạn lại đợi quá lâu trước khi bắt đầu bỏ lên móng, hoặc do tính chất của lưu huỳnh và bột của bạn là loại nhanh khô mà bạn chưa được đặt lên móng mà phần bột này đã bắt đầu khô cứng lại, và đến khi bạn đặt lên móng để bắt đầu định hình thì cục bột này đã khá cứng và không nghe theo lời bạn nữa. Bạn sẽ khó thao tác. Khi bạn cố thao tác, phần bột này sẽ bị nứt ra vì nó đã bắt đầu khô cứng lại rồi. Đây cũng là một trường hợp bị lỗi. Vì thế khi chúng ta canh chỉnh thời gian chín thì chúng ta lưu ý đừng để nó quá khô, quá cứng lại rồi thì mới đặt lên móng. Ngoài việc chọn thời gian chính là bạn đợi quá lâu hay là do bột và lưu huỳnh của bạn nó nhanh khô quá, thì vẫn có một lỗi hay gặp nữa, đó chính là sau khi bạn lấy xong phần bột này bị chảy. Bạn cũng đã canh chỉnh để lấy được một cục bột chuẩn trên mũi cọ rồi nhưng bạn lại đặt lên móng quá sớm, hoặc là do phần dụng cụ này của bạn thuộc dạng lau khô, cục bột này vẫn chưa được định hình gọn lại theo dáng dẹo mà bạn đã bỏ lên móng, thì cục bột này sẽ bị chảy tràn ra, không được tròn ở trên mặt móng, dẫn đến việc chúng ta định hình sẽ rất khó khăn. Cụ thể là các bạn đè tán ra cánh hoa thì cứ bị nhạo, bị mềm. Đối với những trường hợp này thì chúng ta nên giữ trên cọ một chút. Khi cục bột đã được chín định hình dẻo rồi thì ta mới đặt lên móng, thì cục bột sẽ không bị chảy tràn ra, vẫn sẽ tròn đều trên mặt móng để bạn có thể thao tác. Vì vậy để có thể khắc phục được lỗi thứ hai là chọn thời gian chín cho đúng thì các bạn phải chú ý phần dụng cụ của chúng ta. Lưu huỳnh và bột là loại nhanh khô hay là lâu khô mà chúng ta giữ trên mũi cọ một thời gian phù hợp, đặt lên móng sao cho cục bột này được tròn đều và vẫn còn dẻo ở trên móng để chúng ta có thể thao tác các cánh hoa. Ngoài kỹ thuật lấy bột và chọn thời gian chín ra thì yếu tố thứ ba này cũng cực kỳ quan trọng, đó chính là kỹ thuật tán cánh. Đối với các bạn mới, thông thường tán cánh sẽ không được uyển chuyển và không được sắc nét. Cụ thể là các bạn sẽ tán cánh quá dày. Khi các bạn đã cho được một phần bột đẹp trên móng rồi, nhưng khi chúng ta tán ra thì lại tán cánh hoa hơi bị dày so với mong muốn. Cũng tùy thuộc vào mong muốn của khách hàng, đôi khi khách hàng muốn cánh mỏng cho tự nhiên, hoặc khách hàng muốn bền thì muốn cánh dày để cho đỡ bị nứt, bị gãy cánh khi khách hàng sử dụng. Nhưng mà chúng ta phải đảm bảo được rằng cánh phải có độ uyển chuyển, tức là bạn phải có điểm nhấn của cánh hoa. Tùy thuộc vào từng dáng cánh hoa trong các bài học bạn đã được học, rằng phần nào của cánh hoa thấp hơn, phần nào của cánh hoa cao hơn thì chúng ta phải đáp ứng yêu cầu đó. Thì cánh hoa của bạn trông mới uyển chuyển, từng cánh trong uyển chuyển thì ghép lại một hoa thì trông mới tự nhiên. Cụ thể là ở đây bạn có thể so sánh được giữa cánh hoa thứ nhất và cánh hoa thứ hai. Cánh hoa thứ hai sẽ có độ lõm xuống ở mũi cánh và cao dần xòe tròn đều lên phía trên, tạo ra độ sâu ở phía trong hoa và dày dần ra phía ngoài đầu cánh hoa. Còn cánh số 1 này lại không đạt được yếu tố đó, dẫn đến cánh hoa chúng ta nhìn thô hơn, kém độ sắc nét hơn.
Và đến đây là Anna đã chia sẻ với chúng ta được 3 lỗi hay gặp của các bạn mới khi bắt đầu học môn nặng hoa bằng cọ nổi. Và Anna cũng hy vọng rằng video này sẽ giúp các bạn mới học hoa nổi bổ sung được phần kiến thức nào đó và giúp các bạn dễ dàng hơn trong môn học này. Nếu bạn thấy video của Anna bổ ích, hãy nhấn like và nhấn chia sẻ để bạn bè cùng xem. Nhớ hãy nhấn đăng ký kênh và ấn chuông thông báo để đón xem các video mới hơn của Anna. Xin chào và hẹn gặp lại.